Hoàng Anh rất cảm ơn và kính chào quý vị đến với kênh Culture Channel, kênh YouTube chính thức của tạp chí Culture, tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin tối thứ Năm ngày 25 tháng 7. Thưa quý vị, Mỹ và Canada đã chặn oanh tạc cơ Nga và Trung Quốc bay vào vùng Ardis của Alaska. Lần đầu tiên Nga và Trung Quốc đã bị ngăn chặn trong lúc hoạt động quân sự cùng nhau, khi Bộ Tư lệnh Phòng thủ Không gian Bắc Mỹ là cơ quan NORAD đã chặn đứng 2 oanh tạc cơ Nga và 2 oanh tạc cơ Trung Quốc bay gần Alaska vào hôm thứ Tư, ngày 24 tháng 7. Một viên chức quốc phòng Hoa Kỳ cho biết được đài CNN đưa tin. 4 oanh tạc cơ vẫn hoạt động trong không phận quốc tế thuộc vùng nhận dạng phòng không Ardis của Alaska và không bị coi là mối đe dọa, theo một tuyên bố từ NORAD. Hoa Kỳ và Canada là 2 quốc gia liên minh của khối NORAD ngăn chặn các oanh tạc cơ Tu-95B của Nga và H-6 của Trung Quốc. NORAD cho biết các phi cơ không xâm phạm không phận có chủ quyền của Hoa Kỳ hoặc là Canada. Đây là lần đầu tiên oanh tạc cơ H-6, vốn là phi cơ sinh sau đẻ muộn của loạt oanh tạc cơ cũ có từ thời kỳ Liên Xô, xâm phạm Ardis của Alaska, viên chức quốc phòng ẩn danh cho biết. Hành động ngăn chặn được các chiến đấu cơ F-16 và F-35 của Hoa Kỳ thực hiện. Ngoài ra còn có chiến đấu cơ CF-18 của Canada, theo viên chức quốc phòng ẩn danh cho biết. Phi đội hỗ trợ cũng tham gia can thiệp. Vào thứ Năm hôm nay, Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết lực lượng không quân Trung Quốc và Nga hợp tác để tổ chức một cuộc tuần tiễu chiến lược trên không trong không phận phù hợp thuộc vùng biển Bering, một trong các kế hoạch hợp tác thường niên giữa quân đội hai quốc gia. Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Trung Quốc là Zhang Shaogang phát biểu tại cuộc họp báo rằng hành động tuần tiễu không nhắm vào bên thứ ba và phù hợp với luật pháp quốc tế cũng như tuân thủ thông lệ quốc tế và không liên can gì tới diễn tiến đang xảy ra trên chính trường quốc tế và trong khu vực. Phát ngôn viên này nói, không hiếm khi mà Nga bay vào vùng Ardis, vùng nhận dạng phòng không của Alaska. Tháng 5 vừa qua, Nga điều động 4 phi cơ bay vào vùng Ardis của Alaska, được NORAD cho biết là xảy ra nhan nhản vào thời điểm đó. Nhưng việc phi cơ Trung Quốc hiện diện tại vùng nhận dạng phòng không Ardis của Alaska dường như là diễn tiến mới. Vào tháng 3, thống soái Bộ Tư lệnh miền Bắc Hoa Kỳ US NORTHCOM là tướng Gregory Gillott cho biết Trung Quốc đang đặt chân xa hơn về phía Bắc để đi vào khu vực Bắc Cực, và ông dự đoán là Trung Quốc sẽ điều động phi cơ tới đó sớm nhất là trong năm nay. Những gì tôi nhìn thấy là Trung Quốc rục rịch và hăm hở hoạt động tại Bắc Cực. Ông Gillott phát biểu tại phiên điều trần của Ủy ban Quân vụ Thượng viện. Trung Quốc tự coi chính họ là một quốc gia gần Bắc Cực và nỗ lực mở rộng hoạt động tại vùng cực Bắc Hoa Lục, trong đó có cả bắt tay với Nga. Cập nhật vụ cháy rừng ở Jasper. Nhiều tòa nhà ở Jasper thành tro sau khi cháy rừng khủng khiếp đã thiêu rụi cộng đồng miền núi, có tới 50% diện tích thị trấn có thể đã bị phá hủy. Một trận cháy rừng lớn đã quét qua cộng đồng Jasper của tỉnh bang Alberta vào tối thứ Tư, khiến cho nhiều khu vực của thị trấn này đã bị tàn phá. Ước tính sơ bộ cho thấy 30-50% cấu trúc của thị trấn này có thể đã bị phá hủy. Theo các quan chức chính phủ Alberta, cơ quan Parks Canada xác nhận nhiều tòa nhà đã bị hủy, nhiều công trình, bao gồm một số doanh nghiệp và nhà ở trong và xung quanh thị trấn Jasper đã bị thiệt hại do cháy rừng. Video được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy sự tàn phá rộng lớn với cả một khu vực của các tòa nhà bị biến thành đống tro tàn. Dù sự tàn phá lan rộng, một số khu vực của thị trấn như là phía đông bắc dọc theo Connaught Drive dường như vẫn nguyên vẹn. Nhiều lính cứu hỏa đang trên đường đến thị trấn để hỗ trợ lực lượng hiện có. Lính cứu hỏa vùng hoang dã, những người đã rời Jasper vào tối thứ Tư vì thiếu thiết bị hô hấp đã trở lại tuyến đầu. Tổng cộng 20.000 người, phần lớn là du khách đã rời khỏi Jasper và công viên quốc gia Jasper một cách an toàn vào thứ Tư. Có 176 vụ cháy rừng đang diễn ra tại các khu rừng được bảo vệ của Alberta. Trong đó thì có 54 vụ cháy rừng không thể kiểm soát. Cơ quan chữa cháy rừng Alberta Wildfire cho biết trong cuộc họp báo vào sáng nay. 400 lính cứu hỏa từ Mexico, Nam Phi, Úc và New Zealand sẽ đến Alberta từ thứ Năm đến thứ Hai. Các lực lượng này cùng với nguồn lực quân sự sẽ được triển khai đến những nơi cần thiết nhất. Thủ hiến Daniel Smith xúc động trong cuộc họp báo vào thứ Năm hôm nay, mô tả tình hình như một cơn ác mộng cho cộng đồng.
và trấn an cư dân rằng tất cả người dân của Alberta đều sát cánh với họ trong thời gian khó khăn này. Mức độ thiệt hại vẫn chưa rõ ràng, nhưng các nỗ lực tái thiết sẽ rất cần thiết. Ngọn lửa đã đe dọa Jasper trong nhiều ngày, tiến nhanh vào tối thứ Tư, được thúc đẩy bởi gió mạnh và tạo ra những ngọn lửa cao đến 100 mét. Trận bão lửa hung dữ này buộc nhiều lính cứu hỏa phải di tản để bảo đảm an toàn. Các nỗ lực bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng, bao gồm bệnh viện và các tòa nhà dịch vụ khẩn cấp, đã thành công, nhưng nhiều cây cầu và các công trình khác đã bị hư hại. Cơ quan Parks Canada dự đoán là sẽ mất vài tuần để kiểm soát được cháy rừng. Cường độ của ngọn lửa đã tạo ra hệ thống thời tiết riêng của nó, làm phức tạp thêm các nỗ lực chữa cháy. Các bức ảnh cho thấy sự phá hủy của các tòa nhà lịch sử, bao gồm nhà thờ Anh giáo Jasper, khách sạn Fairmont Jasper Park Lodge đã bị hư hại, mặc dù nhà chính vẫn còn nguyên vẹn. Thị trưởng Richard Allen kêu gọi cư dân hãy kiên nhẫn khi các quan chức tiếp tục đánh giá thiệt hại. Các quan chức tỉnh và liên bang đang phối hợp với nỗ lực cứu trợ cho hàng ngàn người di tản do cháy rừng. Thủ hiến Smith bày tỏ lòng biết ơn tới các lính cứu hỏa và những người phản ứng đầu tiên, ghi nhận sự anh hùng và cống hiến của họ. Bà cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự hỗ trợ cộng đồng trong quá trình phục hồi, nói rằng chúng ta sẽ vượt qua điều này. Thị trưởng Calgary là Jyoti Kondak thông báo rằng trung tâm tiếp nhận người di tản từ đám cháy rừng ở Jasper sẽ mở cửa trong 48 giờ tới. Giám đốc cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp Calgary là cơ quan CIMA. Bà Sue Henry giải thích rằng trung tâm đã đóng cửa ngắn hạn lúc 5 giờ chiều, nhưng nhanh chóng mở cửa trở lại khi phát hiện có người cần hỗ trợ. Tính đến sáng thứ Năm, trung tâm tại Shoreditch Arena đã tiếp nhận 465 người di tản. Lực lượng đặc nhiệm Canada số 2, gọi tắt là CAN TF2, đã triển khai 19 nhân sự để hỗ trợ Jasper theo yêu cầu của Cơ quan Quản lý Cảnh báo Khẩn cấp Alberta. Đội ngũ đa dạng này sẽ làm việc suốt ngày đêm để hỗ trợ các nỗ lực cứu hỏa. Lực lượng đặc nhiệm Canada số 2 là một đội ứng phó thảm họa toàn diện có trụ sở tại thành phố Calgary, hoạt động như một quan hệ đối tác giữa thành phố Calgary, tỉnh Alberta và chính phủ Canada, nhưng được điều hành bởi thành phố Calgary. Trung tâm chỉ huy di động của CIMA là cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp Calgary cũng được gửi đến để hỗ trợ. Thưa quý vị, Canada đang phải đối mặt với một thách thức mới, đó là thừa lao động kỹ thuật nhưng lại thiếu hoạt động xây dựng. Trong khi đất nước này từng gặp khó khăn với việc thiếu người lao động kỹ thuật, tức là thiếu những người skilled tradespeople, hiện tại thì Canada có số lượng công nhân ngành xây dựng cao nhất mọi thời đại, nhưng lại thiếu các dự án xây dựng để duy trì họ. Sự chênh lệch này đã dẫn đến sự sụt giảm đáng kể về năng suất. Dữ liệu gần đây từ Tổng công ty Thế chấp về nhà ở Canada CMHC nêu bật vấn đề này. Năm 2023, Canada có 650.000 công nhân xây dựng, mức kỷ lục, nhưng chỉ xây dựng được 240.267 căn nhà. Nếu năng suất lao động phù hợp với quy mô lực lượng lao động gia tăng, thì Canada có thể xây dựng hơn 400.000 ngôi nhà mỗi năm. Kể từ năm 1997, lực lượng lao động xây dựng đã tăng 136%, trong khi số lượng khởi công xây dựng nhà chỉ tăng 63%. Phân tích của Tổng công ty nhà ở CMHC cho thấy, nếu duy trì được năng suất lao động như trước đây thì năm 2023 sẽ có 377.000 đến 400.000 khởi công xây dựng nhà. Sự suy giảm năng suất, chứ không phải là thiếu lao động, hiện là rào cản chính để đạt được các mục tiêu xây dựng nhà ở. Cấu trúc phân mảnh của ngành xây dựng nhà ở tại Canada góp phần vào vấn đề này. Phần lớn thì việc xây dựng nhà ở được thực hiện bởi các công ty rất là nhỏ, với 69% hoạt động liên quan đến các công ty mà có dưới 5 nhân viên. Chỉ có một công ty xây dựng nhà ở tại Canada có hơn 500 nhân viên. Nhìn lại lịch sử cho thấy là ngành xây dựng tại Canada đã từng năng suất hơn. Nghiên cứu cho thấy rằng, những năm 1970 với lực lượng lao động nhỏ hơn nhiều, mà Canada đã xây dựng được nhiều nhà ở hơn. Điều này được cho là do các công ty lớn hơn có thể đạt được quy mô kinh tế. Tăng kích thước của các công ty xây dựng thông qua việc hợp nhất và sáp nhập có thể là giải pháp để cải thiện năng suất. Chính phủ Canada đặt mục tiêu là xây dựng 3,87 triệu ngôi nhà mới vào năm 2031. Mục tiêu này phức tạp bởi các vấn đề về năng suất hiện tại, trong khi các yếu tố bên ngoài như là phản đối của người dân, chi phí phát triển cao và sự chậm trễ trong phê duyệt, cản trở nguồn cung nhà ở. Ngành xây dựng cũng phải giải quyết các thách thức về năng suất nội bộ để đáp ứng nhu cầu về nhà ở.
Lãi suất ngân hàng Canada có thể giảm nhanh hơn là chúng ta nghĩ. Việc ngân hàng Canada cắt giảm lãi suất hôm qua đã được dự đoán trước, nhưng sự thay đổi trong giọng điệu ôn hòa của ngân hàng đã gây ra bất ngờ. Ngân hàng Canada đã thực hiện lần cắt giảm thứ hai liên tiếp đưa lãi suất xuống 4,5%. Tuy nhiên, chính sự điều chỉnh trong cách diễn đạt đã khiến các nhà kinh tế chú ý. Các nhà kinh tế tại BMO Capital Markets cho biết, giọng điệu trong các nhận xét cho thấy là ngân hàng cần phải được thuyết phục không tiếp tục cắt giảm lãi suất. Thống đốc Tim McClam cho biết tăng trưởng kinh tế vẫn yếu so với dân số và chi tiêu hộ gia đình thấp. Ông cũng nhấn mạnh rằng việc không đạt được mục tiêu lạm phát đang là mối quan ngại lớn. Giám đốc kinh tế cấp cao tại Desjardins của Quebec nhận xét, ngôn ngữ ôn hòa của Ngân hàng Canada vào hôm qua cho thấy là các quan chức lo lắng về khả năng suy thoái. Mặc dù có cảnh báo về những thách thức trong việc đạt mục tiêu lạm phát, giọng điệu chung đã khiến cho nhiều nhà kinh tế thay đổi dự báo của họ. CIBC Capital Markets hiện dự đoán là sẽ có thêm cắt giảm lãi suất vào tháng 9 và tháng 10, thay vì vào tháng 10 và tháng 12 như trước đây. Một số thì dự đoán rằng Ngân hàng Canada sẽ tiếp tục cắt giảm lãi suất đến 2,5% vào giữa năm 2025. Các nhà kinh tế từ Capital Economics lưu ý rằng dù có rủi ro, thị trường có thể đang đánh giá thấp tốc độ cắt giảm. Ông David Rosenberg từ Rosenberg Research cho rằng ngân hàng sẽ tiếp tục giảm lãi suất với dự báo nền kinh tế tăng trưởng 2,1% vào năm 2025 và 2,4% vào năm 2026. Ngân hàng Canada chưa hoàn tất, đây mới chỉ là giai đoạn đầu của quá trình điều chỉnh, ông Rosenberg nói. Khoảng cách giữa lãi suất thế chấp thả nổi và lãi suất cố định đã thu hẹp sau khi Ngân hàng Canada cắt giảm lãi suất. Và câu hỏi được đặt ra đó là vậy thời điểm này chúng ta nên chọn lãi suất thả nổi hay là lãi suất cố định? Khoảng cách giữa lãi suất thế chấp thay đổi variable và cố định đã thu hẹp đáng kể sau khi Ngân hàng Canada cắt giảm lãi suất gần đây. Hầu hết các công ty cho vay đã giảm lãi suất biến đổi của họ xuống 0,25 điểm phần trăm, tức là 0,25%, đưa các mức lãi suất thay đổi hàng đầu chỉ còn cao hơn 86 điểm cơ bản so với các lãi suất cố định thấp nhất. Đây là mức giảm đáng kể so với chênh lệch hơn 150 điểm cơ bản vào tháng 3. Khoảng cách thu hẹp này kết hợp với kỳ vọng về các đợt cắt giảm lãi suất tiếp theo nữa của Ngân hàng Canada có khả năng là sẽ khuyến khích nhiều người vay chuyển sang lãi suất thay đổi, tức là chuyển sang variable rate. Tuy nhiên, khoảng cách này cần phải giảm thêm nữa trước khi một số lượng đáng kể người vay chuyển sang lãi suất thay đổi. Thị phần của các khoản thế chấp thay đổi, variable, từng đạt mức là 57% vào năm 2022 và vẫn còn một khoảng xa mới có thể đạt lại mức này. Đối với những người mà không thể chấp nhận rủi ro lãi suất, các lãi suất cố định trong 5 năm được bảo hiểm hiện đang ở mức thấp nhất là 4,44%, còn các lãi suất cố định không được bảo hiểm cũng đã giảm, hiện đã phá vỡ ngưỡng 5% và đang ở mức 4,99%. Trong số các tùy chọn lãi suất cố định, các khoản thế chấp cố định trong 3 năm được coi là có giá trị tốt nhất, đặc biệt là đối với những người mà có thể bảo đảm mức lãi suất ở mức hoặc là dưới 4,99%. Mặc dù các khoản thế chấp cố định trong 3 năm có thể không đạt hiệu quả tốt bằng các khoản thế chấp biến đổi variable trong các mô phỏng lãi suất, nhưng nhiều người đi vay vẫn thích sự chắc chắn mà chúng mang lại cho đến năm 2027. 3 cơn lốc xoáy đã càn quét tỉnh bang Quebec vào thứ Tư, bật gốc cây và phá hủy cơ sở hạ tầng, theo Cơ quan Môi trường Canada. Cơ quan Thời tiết liên bang xác nhận vào thứ Năm rằng các cơn lốc xoáy đã đổ bộ vào Broza gần Montreal, Saint-Hippolyte của Quebec nằm ở vùng Laurentians và Cap-Santé ở Quebec, phía tây thủ phủ của tỉnh. Vào tối thứ Tư, một cơn lốc xoáy đã làm lật một chiếc xe tải và nhổ bật gốc của một số cây ở Broza trên bờ nam của Montreal. Cơ quan môi trường xác nhận rằng cơn lốc xoáy đã đổ bộ vào lúc 8 giờ 12 tối. Cảnh sát Longueuil cho biết tài xế của chiếc xe đầu kéo đã bị lật ở Broza bị thương nhẹ. Cư dân Broza là Richard Lee đã quay được video về cơn lốc xoáy. Anh kể lại, tôi đang theo dõi đám mây đen kéo đến từ đường chân trời phía tây nam. Đột nhiên thì gió bắt đầu mạnh lên. Vì vậy tôi nhìn ra ngoài và thấy lốc xoáy sau hàng cây. Lee mô tả cảnh tượng, đèn nhấp nháy, và tôi thấy một số mảnh vỡ bị thổi bay trong không khí. Tôi đã sợ hãi. Những đám mây quay điên cuồng và lúc đó chúng tôi quyết định nhanh chóng tìm nơi trú ẩn trong phòng tắm.
ngồi xổm trên sàn nhà khoảng 5 phút vì không an toàn khi đứng cạnh cửa sổ với các mảnh vỡ bay xung quanh. Lee cho biết là trước đó không có cảnh báo lốc xoáy nào được ban hành ở Broza. Cơ quan môi trường đang nỗ lực xác định mức độ mạnh của cơn lốc xoáy. Đại lộ Mart vẫn đóng cửa đối với giao thông giữa đường cao tốc 30 và đường du Quartier. Những trận mưa lớn đã quét qua miền nam của tỉnh Quebec vào đêm thứ Tư, đặc biệt là ở Montreal, Laurentians, Lanaudier và Montérégie. Hơn 3.500 hộ gia đình đã mất điện ở South Shore vào cuối thứ Tư. Vài ngàn khách hàng của Hydro-Quebec vẫn không có điện vào sáng thứ Năm, chủ yếu ở các khu vực Laurentians và Capitol National. Theo dữ liệu công bố gần đây, thì tỉnh bang Saskatchewan không còn là tỉnh mà có tần suất lốc xoáy cao nhất nữa. Các nhà môi trường đã phát hiện ra rằng những cơn lốc xoáy mạnh nhất xảy ra xung quanh thành phố Barrie của Ontario, miền đông của Ontario và miền nam của Quebec. Theo truyền thống, thì một số cơn lốc xoáy lớn nhất ở tỉnh bang Ontario được ghi nhận vào tháng 5 và tháng 6. Tuy nhiên, thì trong 20 năm qua, hoạt động lốc xoáy nghiêm trọng đã chuyển sang giai đoạn sau của mùa hè, từ tháng 7 đến tháng 9. Sinh viên điều dưỡng đã nhận tội giúp người Quebec có hộ chiếu COVID-19 giả. Fatima Zoura Eni thừa nhận là đã làm giả mã QR hồ sơ tiêm chủng COVID-19 cho 17 người để lấy phí từ ngày 29 tháng 3 năm 2021 đến ngày 23 tháng 12 năm 2021. Khi cô còn là sinh viên điều dưỡng và quản trị viên vaccine tại cơ quan y tế Montérégie Center ở bờ nam của Montreal, cô đã nhận được sự giúp đỡ của ít nhất một đồng phạm trong việc làm giả hồ sơ sức khỏe. Cơ quan Anti-Corruption UPAC cho biết cô đã nhận tội vi phạm lòng tin, sử dụng máy tính trái phép và trục lợi. Sau khi nhận tội, cô đã bị kết án treo, bao gồm 2 năm quản chế và 120 giờ phục vụ cộng đồng. Cơ quan Anti-Corruption cho biết trong một thông cáo báo chí rằng cô đã bị bắt vào ngày 28 tháng 6 năm 2023, sau khi các quan chức nhận được thông tin về hành động của cô. Vào tháng 5 năm ngoái, một cựu nhân viên trung tâm tiêm chủng COVID-19 khác cũng đã nhận tội sau khi kiếm được 150.000 đô la bằng cách giúp hàng trăm người Quebec có được hộ chiếu tiêm chủng giả trong thời kỳ đỉnh điểm của đại dịch. Tỉnh British Columbia cho phép các nhà máy rượu nhập khẩu nho cho vụ mùa năm 2024 sau những tổn thất khủng khiếp vào mùa đông. Chính quyền tỉnh bang BC thông báo rằng các nhà máy rượu có thể nhập khẩu nho và nước ép để sản xuất rượu vang trong năm 2024, nhằm để đối phó với tổn thất nghiêm trọng do thời tiết giá lạnh gây ra vào mùa đông năm nay. Tỉnh bang này cho biết việc cho phép nhập khẩu nho từ bên ngoài tỉnh BC là biện pháp tạm thời để hỗ trợ hàng trăm nhà máy rượu và bảo vệ hàng ngàn việc làm sau khi vụ thu hoạch năm nay bị tàn phá. Bộ trưởng An toàn Công cộng kiêm Tổng cố vấn ông Mike Farnworth cho biết sự hỗ trợ này nhằm để bảo vệ việc làm và duy trì sức sống về văn hóa và kinh tế của ngành công nghiệp rượu vang. Các nhà máy rượu báo cáo rằng đợt đóng băng sâu vào tháng 1 tại Okanagan với nhiệt độ xuống tới âm 20 độ C kéo dài nhiều ngày đã làm cho giảm sản lượng nho tới 90% và làm hư hại 15% diện tích cây nho. Chính quyền tỉnh bang BC cho biết các biện pháp hỗ trợ sẽ có hiệu lực từ tháng 4 năm 2025 đến tháng 3 năm 2026. Hiệp hội người trồng nho British Columbia thông báo rằng rượu vang được sản xuất từ nguyên liệu nhập khẩu sẽ không được dán nhãn hoặc tiếp thị là sản phẩm của tỉnh BC. Chủ tịch Miles Proden cho biết tình trạng mất nho đã đe dọa đến khả năng tồn tại của ngành công nghiệp rượu vang địa phương. Những thành phố tốt nhất cho người thuê nhà tại tỉnh bang Ontario năm 2024. Việc tìm kiếm nơi ở giá cả phải chăng và tiện lợi trong thị trường cho thuê khắc nghiệt của tỉnh bang Ontario có thể rất khó khăn, đặc biệt là nếu bạn cần gần phương tiện công cộng, khu vực đi bộ và các cửa hàng tạp hóa. Để xác định những thành phố mà tốt nhất cho người thuê nhà vào năm 2024, Point2 Homes đã phân tích 24 số liệu từ 3 danh mục chính trên 100 thành phố lớn của Canada. Các số liệu dựa trên dữ liệu mới nhất từ điều tra dân số năm 2021 của Cục Thống kê Canada và được nhóm thành 3 hạng mục, đó là kinh tế và nhà ở, chất lượng cuộc sống và cộng đồng. Mặc dù có nhiều thành phố nổi bật trong các số liệu, không có thành phố lớn nào của Canada bao gồm cả Toronto được xếp hạng cao nhất cho người thuê nhà vào năm 2024. Tuy nhiên, một số thành phố ở Ontario đứng đầu về chất lượng cuộc sống và các yếu tố cộng đồng.
Whitby, Oshawa và Clarington đều nằm trong top 10 về chất lượng cuộc sống, trong khi North Bay, Aurora và Kingston thì nổi bật về các yếu tố cộng đồng. Thành phố Toronto xếp hạng 70 trong hạng mục kinh tế và nhà ở, xếp thứ 40 về chất lượng cuộc sống và xếp hạng 25 về cộng đồng, xếp hạng 44 tổng thể. 10 địa điểm hàng đầu cho người thuê nhà ở Ontario, thứ nhất là Greater Sudbury, thứ hai là Whitby, thứ ba là North Bay, thứ tư là Guelph, thứ năm là Ottawa, thứ sáu là Niagara Falls, thứ bảy là Kitchener, thứ 8 là Welland, thứ 9 là St. Catharines và thứ 10 là Chatham-Kent. Còn 10 thành phố hàng đầu của Canada cho người thuê nhà theo báo cáo là St. John's của Newfoundland, Sherbrooke của Quebec, Quebec City và Trois-Rivières của Quebec, Saguenay và Granby của Quebec, Fredericton của New Brunswick, St. John của New Brunswick, St. Hyacinthe của Quebec và Lévis của Quebec. Thưa quý vị, có chi tiết mới về vụ tai nạn ngược chiều trên xa lộ 401 mà khiến cho em bé và ông bà tử vong. Cảnh sát khu vực vùng Durham đã công bố thêm thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên xa lộ 401, khiến cho một em bé và ông bà của em tử vong sau cuộc rượt đuổi của cảnh sát vào tháng 4. Cuộc rượt đuổi bắt đầu từ vụ cướp tại một cửa hàng LCBO gần đường Green và xa lộ 2 ở Bowmanville vào tối ngày 30 tháng 4. Một cảnh sát vùng Durham ngoài giờ làm việc đã đối đầu với nghi phạm. Người này đã vung dao trong cuộc đối đầu. Theo báo cáo gửi Hội đồng Dịch vụ Cảnh sát Durham, nghi phạm đã rút dao về phía cảnh sát ngoài giờ làm việc. Cảnh sát này đã gọi cho trung tâm liên lạc của cảnh sát Durham để báo cáo và sau đó theo dõi nghi phạm. Cảnh sát cho biết là nghi phạm đã rời đi trên một chiếc xe tải U-Haul đi về hướng Tây trên đường cao tốc khu vực 2. Cảnh sát ngoài giờ đã theo dõi chiếc xe này nhưng mất dấu trong một thời gian ngắn. Chiếc xe sau đó được tìm thấy ở Oshawa, nơi đã đâm vào một chiếc xe tuần tra và đi vào đường cao tốc 401, theo hướng ngược lại với luồng giao thông. Cuộc truy đuổi kết thúc bằng một vụ va chạm trực diện giữa nhiều chiếc xe khiến cho 4 người tử vong. Nạn nhân bao gồm cháu trai 3 tháng tuổi và ông bà của bé. Cha mẹ của bé bị thương nhưng sống sót. Tài xế xe U-Haul 21 tuổi cũng đã tử vong tại hiện trường và hành khách 38 tuổi trên xe bị thương nặng nhưng sống sót. Manpreet Singh Gill, nghi phạm chính, đang đối mặt với nhiều cáo buộc bao gồm cướp, sở hữu tài sản có được từ tội phạm và các tội danh liên quan đến việc không tuân thủ lệnh quản chế. Phiên xét xử của anh ta đã bị hoãn đến ngày 1 tháng 8. Đơn vị điều tra đặc biệt SIU tỉnh vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc. Năm 2023, số vụ án khiêu dâm trẻ em được báo cáo ở Canada đã tăng hơn 50% so với năm trước, đạt mức 21.417 vụ. Đây là mức tăng 52% so với năm 2022, theo báo cáo của Thống kê Canada. Sự gia tăng này chủ yếu do nhiều vụ án được chuyển giao từ các đơn vị chuyên trách về khai thác trẻ em trên Internet. Sự gia tăng vụ án khiêu dâm trẻ em là yếu tố chính làm tăng chỉ số mức độ nghiêm trọng của tội phạm. Với mức tăng 2% vào năm ngoái, đây là năm thứ 3 liên tiếp chỉ số này gia tăng. Tổng tỷ lệ tội phạm báo cáo đã lên 5.843 vụ trên mỗi 100.000 người Canada, so với 5.699 vụ vào năm 2022. Trong số các vụ án khiêu dâm trẻ em, 79% liên quan đến tội phạm mạng. Ngoài khiêu dâm trẻ em, một số loại tội phạm khác cũng ghi nhận mức tăng. Tội phạm thù hận tăng từ 3.612 vụ của năm 2022 lên 4.777 vụ năm 2023, tương ứng với mức tăng 32%. Về tống tiền, tăng từ 7 vụ lên 35 vụ trên mỗi 100.000 người. Trộm xe cơ giới tăng 12%. Cướp thì tăng 4%, gian lận tăng 12%. Tuy nhiên, tỷ lệ giết người đã giảm 14% vào năm 2023, từ mức 2,27 vụ trên mỗi 100.000 người xuống còn 1,94 vụ. Đây là lần đầu tiên tỷ lệ giết người giảm sau 4 năm tăng liên tiếp và lần đầu tiên xuống dưới 2 vụ trên mỗi 100.000 người kể từ năm 2019. Báo cáo cũng phân tích tỷ lệ tội phạm theo khu vực điều tra dân số, hiển thị tỷ lệ tội phạm năm 2023 và chỉ số mức độ nghiêm trọng của tội phạm, phản ánh mức độ nghiêm trọng của các vụ án phạm phải. Tranh cãi gay gắt về nguồn gốc của Flaming Hot Cheetos đã được đưa ra tòa. Một vụ kiện tụng sắp tới có thể làm sáng tỏ tranh chấp ai là người phát minh ra Flaming Hot Cheetos. Richard Montaner,
một cựu giám đốc điều hành của PepsiCo, đã kiện công ty này, cáo buộc rằng công ty đã hủy hoại sự nghiệp của ông sau khi ông tuyên bố mình là người phát minh ra hương vị phổ biến này. PepsiCo cho biết vào hôm thứ Năm rằng họ không có bình luận gì về vụ kiện được đệ trình vào ngày 18 tháng 7 tại Tòa án cấp cao California. Theo đơn kiện thì Montanez bắt đầu làm việc cho PepsiCo vào năm 1977 với tư cách là người gác cổng tại nhà máy Frito-Lay ở Rancho Cucamonga, California. Là con trai của một người nhập cư Mexico, Montanez lớn lên trong trại lao động di cư. Một ngày nọ thì một chiếc máy trong nhà máy bị hỏng, để lại một mẻ Cheetos không có hương vị. Montanez mang mẻ đó về nhà và rắc bột ớt lên, cố gắng sao chép hương vị của elote, là một loại ngô nướng tẩm gia vị phổ biến ở Mexico. Năm 1991, Montanez yêu cầu một cuộc họp với tổng giám đốc điều hành của PepsiCo là Roger Enrico để giới thiệu Cheetos cay của mình, tin rằng chúng sẽ được cộng đồng người Mỹ gốc Latin yêu thích. Theo đơn kiện thì Enrico đã chấp thuận cuộc họp, thích bài thuyết trình và chỉ đạo công ty phát triển Cheetos cay. Montanez cho biết là PepsiCo đã cử ông đi diễn thuyết và tích cực quảng bá câu chuyện của ông. Nhưng trong thời gian đó, ông bị bộ phận nghiên cứu và phát triển của công ty loại khỏi các cuộc thảo luận và thử nghiệm. Và PepsiCo đã giới thiệu Flaming Hot Cheetos vào năm 1992. Montanez cho biết là ông tiếp tục phát triển các món ăn nhẹ cay khác như là Flaming Hot Popcorn và Lime and Chili Frito. Và vào năm 2000, ông được thăng chức làm giám đốc phát triển kinh doanh tại Nam California. Cuối cùng thì ông trở thành phó chủ tịch tiếp thị và bán hàng đa văn hóa của PepsiCo. Nhu cầu tham gia các buổi diễn thuyết lớn đến mức mà Montanez đã nghỉ hưu tại PepsiCo vào năm 2019 để trở thành diễn giả truyền cảm hứng toàn thời gian. Ông xuất bản hồi ký vào năm 2021 và câu chuyện cuộc đời ông đã được dựng thành phim Flaming Hot vào năm 2023. Tuy nhiên, theo đơn kiện, PepsiCo đã phản bội Montanez vào năm 2021 bằng cách hợp tác với một bài báo của Los Angeles Times, trong đó tuyên bố rằng những người khác trong công ty đã làm việc trên các món ăn nhẹ cay khi Montanez tiếp cận họ, và rằng họ không phải Montanez đã nghĩ ra cái tên Flaming Hot. Montanez cho biết sự thay đổi thái độ của PepsiCo đã gây tổn hại đến sự nghiệp diễn thuyết và các cơ hội tiềm năng khác của ông, bao gồm cả một bộ phim tài liệu về cuộc đời ông. Ông đang tìm kiếm khoản bồi thường thiệt hại cho hành vi phân biệt đối xử, gian lận và phỉ báng cùng các cáo buộc khác. Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, vào cuối ngày giao dịch, đồng đô la Canada đang có mức giá là 0,7236 đô la Mỹ và bằng 0,6668 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.308 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.253 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.363,11 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.266 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada nổi bật trong ngày. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới nổi bật được cập nhật mới hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh. Kính chúc quý vị nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.